Xin chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Có ai trong đây từng ước mơ trở thành hoàng tử, công chúa với lâu đài tráng lệ và tài sản kết xù như em gái Mọt không ta? Tuy nhiên, phần lớn chúng ta khi trưởng thành sẽ nhận ra đó chỉ là giấc mơ ngây thơ của một đứa trẻ chưa trải sự đời. Câu chuyện của The Count Lucano cũng nói về một đứa trẻ mơ mộng như vậy. Nhưng khác biệt là cậu bé này lại đi tham gia Squid Game Kids do một ông pháp sư Tây To tổ chức. Và liệu cậu bé có ẵm được giải thưởng cuối cùng? Ước mơ đổi đời của cậu có thành sự thật hay không? Hãy cùng em gái Mọt khám phá nghe nhé! Ngày xưa, tại một vùng đất hẻo lánh nọ, có một cậu bé tên là Hans. Nhà cậu thuộc loại nghèo có năng lực. Bố cậu đi tòng quân ra chiến trận đã lâu và chỉ còn mẹ con cậu ở nhà chờ đợi. Hans thường mơ thấy một giấc mơ được sống trong một cuộc sống giàu sang, được làm hoàng tử, sống trong lâu đài to lớn và trải nghiệm các cuộc phiêu lưu kỳ bí mà cậu được nghe kể trong cổ tích. Hôm nay là một ngày đặc biệt. Đây là ngày sinh nhật lần thứ 10 của cậu. 10 tuổi rồi, tức là người lớn và có thể thể hiện một chút rồi. Thế là cậu rời khỏi bãi cỏ ngoài đồng đi về nhà tìm mẹ. Trong nhà, mẹ cậu đang chuẩn bị bữa ăn nên cậu dọn chén dĩa ra bàn. Hans nhắc khéo mẹ, hôm nay là ngày đặc biệt. Mẹ cậu hiểu ý, liền chúc mừng sinh nhật cậu con trai. Tuy nhiên cái mà cậu bé chờ đợi không phải là lời chúc. Cậu mong mỏi sẽ có một món quà như là đồ chơi, bánh kem thật ngon chẳng hạn. Gương mặt người mẹ chợt buồn. Bà ngập ngừng giải thích rằng nhà tao quá nghèo nên không có tiền để làm dù chỉ là một cái bánh ngọt sinh nhật. Họ chỉ lay lát sống qua ngày mà giữ được bữa cơm trắng cũng đã may lắm rồi. Hans tỏ ra vẻ khó chịu. Cậu không thể chịu nổi cảm giác thấp kém hơn so với bọn bạn trong làng. Chúng nó có quà sinh nhật, có đồ chơi mới, có bánh kem và có cả tiệc mừng, trong khi cậu lại chẳng có gì cả, chỉ vì cái nghèo. Cậu trai cho rằng mình đã 10 tuổi, đủ sức tự lo nên quyết định bỏ nhà ra đi với ước muốn đổi đời. Cái nghèo mà còn đi đôi với sĩ diện, cộng thêm sự bồng bột mới nhóm nữa, khỏi nói ai cũng biết kết cục ra sao. Người mẹ hiền chạy theo khuyên ngăn nhưng không có kết quả. Biết con trai đã cương quyết muốn đi nên người mẹ ngậm ngùi lấy ra một cây gậy. Đây là thứ mà ông ngoại để lại và cũng là thứ quý giá duy nhất còn lại trong nhà. Người mẹ cũng lần hết từ túi này sang túi khác và lấy ra được 3 đồng tiền đưa cho con làm lộ phí. Bà mẹ tội nghiệp cũng đưa luôn miếng phô mai còn lại định làm bữa ăn cho cậu con trai, và cũng không quên dặn rằng hãy đi cẩn thận, nếu có đổi ý thì có thể trở về nhà bất cứ lúc nào. Đôi khi cái thực sự kinh khủng của cuộc đời không phải là lũ ma quỷ gớm ghiếc hay chuyện đứt thịt lìa da, mà là khi ta đủ lớn để nhìn lại và nhận ra sự bồng bột của tuổi trẻ đã làm tổn thương những người thân đến đâu. Nhưng nhóc Hans không hề biết việc đó. Cậu nhận số đồ đạc trên, lấy khúc xương đưa cho con chó cưng để từ giã, rồi quay lưng đi về phía khu rừng. Ở cửa rừng, Hans nhặt được một mẩu giấy của một nhà du hành để lại tên là JF và gặp một bà lão ngồi bên tảng đá. Bà lão than thở rằng bà đang trên đường mang con heo này ra chợ làng để bán, nhưng chẳng may gậy của bà bị kẹp vào tảng đá và gãy mất. Không có gậy, bà khó mà đi được quãng đường xa tới làng được. Nhận chiếc gậy của ông ngoại ở trong tay, Hans đưa cho bà cụ giúp bà tiếp tục cuộc hành trình. Bà cụ mừng rỡ cảm ơn và sau đó cầm gậy đập thẳng vào mông con heo để thúc nó đi, làm nó kêu thét lên. Hans khá ngỡ ngàng vì sức khỏe và độ tàn bạo của bà cụ đối với con heo. Tuy nhiên cậu vẫn còn hành trình phía trước nên cũng chẳng nấn ná lại lâu. Đi vào rừng, cậu gặp một phế tích lớn và bên trên bức tường đổ nát có một cô gái đang vẽ một bức tranh gì đó. Khi thấy có người, cô gái có mái tóc hồng vội vã chạy trốn để lại bức tranh vẽ một con bướm to, màu đỏ như là máu. Theo ghi chép do JF để lại thì đây là một đoạn trường của tòa thành Tenebrae cổ xưa.
Đáng tiếc là giờ đây nó chỉ còn là một phế tích nhuốm màu thời gian. Hans tiếp tục đi sâu vào khu rừng thì gặp một cây táo đang chín và một con lừa. Chắc có vẻ nó đang đói, vì táo ở trên cây cao nên chỉ đành quanh quẩn ở đó thôi, chứ chẳng thể ăn được. Cậu hái táo cho con lừa ăn khiến nó rất thích. Tiếp tục đi thêm thì cậu đến nơi con lừa xuất phát. Đó chính là một chiếc xe thồ của một lái buôn. Chiếc xe gặp nạn trên đường đèo. Con lừa chạy đi mất, còn người lái buôn thì đang ngồi ôm mặt khóc. Sau một lúc trầm ngâm, Hans cảm thấy việc này quá sức so với mình nên tiếp tục đi, không giúp người lái buôn. Theo bước của cậu đi, Hans bắt gặp một con dê đang bị đè bởi các thùng hàng bị đổ. Dỡ hết đống hàng đó đi, chú dê được giải thoát. Theo chân nó, cậu bé sang được phía bên kia hẻm núi và gặp một người chăn dê. Anh ta đang đứng canh bầy dê của mình. Hóa ra con dê này là của anh, nó bị lạc trong lúc được thả rông và Hans đã giúp con dê tìm được về với chủ nó. Đi lên tiếp phía bắc, Hans vượt qua một dòng suối và nhận ra mình đang kẹt ở một nghĩa trang nhỏ. Mảnh giấy do JF để lại cho thấy có một truyền thuyết về bá tước Lucanor và ông ta sẽ đuổi theo nó để kiếm chút gì đó thay vì trở về nhà Tây Trắng. Thật kỳ lạ, một tấm bia trong nghĩa trang cũng ghi tên một người là Joseph Frey. Điều này khiến Hans nghĩ liệu đây có phải là JF hay không? Trong khi Hans đang thơ thẩn về điều khó hiểu vừa rồi thì từ phía trên kia ngọn cây, một con quạ lao thẳng xuống, mổ một nhát vào đầu khiến cậu bé ngất xỉu. Trong cơn mơ, Hans nhìn thấy con quạ khổng lồ với đôi mắt đỏ ngầu đang lao đến để nuốt lấy mình. Cậu trai tỉnh lại giữa rừng và nhận ra trời đã tối. Cậu hoảng sợ chạy ngược đường đi lúc sáng để tìm về nhà. Thật kỳ lạ, dòng suối trong xanh lúc sáng bây giờ đã trở thành màu đỏ như máu. Người chăn dê thì bị mấy con dê giết chết, cắt đầu để trên gốc cây. Nhưng mà lạ hơn là cái đầu vẫn cử động và nói chuyện được. Cậu ta đùa rằng không nên tin vào mấy con dê. Khi đến cửa hẻm núi thì cậu nghe thấy tiếng chuông. Nó phát ra từ một tên hề kỳ lạ có cặp răng nanh như dơi. Tên hề này quay đầu, bay ngược về phía khu rừng và Hans đuổi theo ngay phía sau. Cậu cũng không quên đẩy các thùng hàng bị rơi hồi sáng để xếp thành chướng ngại vật để chặn không cho lũ dê khát máu đuổi theo. Trở về cây táo, Hans gặp một con dê đang ngủ cạnh mấy trái táo chín rụng dưới đất. Cậu lén lút nhặt mấy trái táo, nhưng không may con dê thức giấc. Nó liền gầm lên như sói đói và đuổi theo cậu. Hans chạy thoát khỏi khu rừng và tiếp tục đuổi theo tên hề kỳ lạ kia. Họ đến bức tường của lâu đài. Tên hề chui qua một vết nứt lớn trên tường đi vào bên trong. Hans cũng lách người chui qua theo. Vào đến bên trong, tên hề quay lại chào Hans và nói rằng cậu nhóc vừa bước vào lâu đài Tenebris. Đây là nơi sinh sống của bá tước Lucanor, một pháp sư cao cường và giàu có. Hắn hỏi liệu cậu có phải là người đến để tiếp quản gia tài do bá tước để lại hay không. Thấy Hans tỏ vẻ chưa hiểu lắm, tên hề giải thích thêm. Bá tước Lucanor vốn là một nhà quý tộc có phép thuật cao cường, nhưng do tuổi trẻ tập trung vào phép thuật và làm giàu nên ông ta không có con trai nối dõi. Với gia tài cực khủng và đất đai rộng lớn nhưng không có người nào để kế thừa, bá tước rất buồn rầu. Ông ta ra lệnh cho tên hề đi tìm một nhà quý tộc trẻ đủ phẩm chất để kế thừa tài sản ông để lại sau khi qua đời. Hans nhận ra đây là cơ hội tốt để đổi đời nên liền nhận bừa là một quý tộc đến từ phương xa, nghe tin đồn về bá tước Lucanor nên tìm đến đây. Tên hề liền nói rằng để giữ gia tài khỏi rơi vào tay những kẻ không xứng đáng như là gian ác, tham lam hay mấy đứa nghèo rách thì các ứng viên phải trải qua thử thách để kiểm tra năng lực. Nếu vượt qua được bài kiểm tra, hắn sẽ đưa ứng viên đến gặp trực tiếp bá tước Lucanor để nói về việc thừa kế. Yêu cầu của tên hề đưa ra khá đơn giản. Hans phải tìm ra tên thật của hắn. Nói xong, tên hề đi mất, để lại Hans tự do đi khắp lâu đài để tìm manh mối. Bên trong sân lâu đài, Hans gặp lại người lái buôn gặp nạn lúc sáng. Ông ta đưa cho cậu một chìa khóa màu xanh dương, rồi giải thích rằng lâu đài này có 4 hệ thống cửa chia thành 4 màu là vàng, xanh lá, xanh dương và đỏ, tương ứng với chìa khóa để mở. Ông ta cho cậu chìa khóa xanh dương, còn chìa khóa màu vàng ông ta sẽ bán lại với giá 10 đồng vì cậu đã không dừng lại giúp ông ta lúc sáng nên sẽ bán giá đắt hơn bình thường. Hans liền sử dụng chiếc chìa khóa màu xanh để mở các cửa có treo biểu tượng cùng màu bên trong lâu đài. Sau khi vượt qua các chướng ngại, cậu bé nhặt được một chữ cái bên trong cái thùng lớn của căn phòng. Có vẻ như đây là một chữ trong tên của gã hề kia, và nếu cậu sưu tầm đủ có thể sắp xếp lại thành một cái tên có nghĩa. Trong hành lang tăm tối của lâu đài, Hans gặp lại cô gái tóc hồng lúc sáng. Khi đến gọi thì cô ta giật mình hét toáng lên, khiến chính Hans cũng hú vía. Cô gái tự giới thiệu mình là Julia, một thợ săn kho báu.
Cô ta cho biết mình cũng đi tìm kho báu của bá tước Lucanor, nhưng không muốn kế thừa chức vị nên không tham gia thử thách. Julia chỉ muốn tìm vị trí giấu kho tài sản của chủ nhà mà thôi. Julia cũng tặng cho Hans một số nến và giải thích rằng thợ săn kho báu không phải chiến binh đánh nhau với quái vật như mà người ta thường tưởng tượng. Họ sử dụng trí thông minh và kiến thức của mình để vượt qua nguy hiểm, lẩn tránh kẻ địch và lấy kho báu rời đi nhanh chóng. Cô ta cũng giải thích rằng sử dụng nến cắm ở những nơi quan trọng có thể giúp thấy trước kẻ địch từ xa và né tránh chúng. Hans tìm được một căn phòng màu xanh dương khác, và lần này là thử thách 7 chông nhọn. Cậu lại tìm được thêm một chữ cái nữa và thoát ra ngoài. Trở lại sân lâu đài, Hans gặp lại cụ già lúc sáng đang ngồi nghỉ chân, nhưng mà thật kỳ lạ là con heo buổi sáng giờ lại có hình người. Cụ giải thích rằng lâu đài nằm trên đường đi ra làng nên mình thường dừng lại đây nghỉ chân. Con heo thật ra là con trai cụ tên là Aesbern. Anh ta bị biến thành heo vì đã đắc tội với một phù thủy. Khi biết Hans đang tham gia thử thách, cụ già liền đưa cho cậu chiếc chìa khóa màu xanh lá. Để cảm ơn chiếc gậy mà cậu trao cho lúc sáng, cụ già cũng đưa cho cậu một chiếc nhẫn hình con rắn và dặn rằng nó sẽ giúp cậu lật tẩy những thứ giả dối. Chiếc nhẫn vốn thuộc về một phù thủy quyền năng, nó sẽ phát ra tín hiệu khi phát hiện những thứ được che đậy hoặc làm giả bằng phép thuật. Với chiếc chìa khóa, Hans mở thêm được các cửa có màu xanh lá và vượt qua những thử thách tại đây, đồng thời thu thập thêm các chữ cái tương ứng. Cậu bé cũng gặp lại con lừa lúc sáng, nhưng khi cho nó ăn táo thì nó lại bỉnh ra một đồng tiền vàng. Hans vui mừng cho con lừa ăn hết số táo mình nhặt được, và giờ đây cậu đã có đủ tiền để mua chiếc chìa khóa màu vàng của người lái buôn. Trong căn phòng thử thách bằng lửa, Hans chui vào một ống cống và gặp một cô chuột đeo nơ màu đỏ bên trong. Cô chuột tỏ ra khá khó tính, nhưng sau khi được Hans tặng miếng phô mai thì lại vui mừng và cho biết cô sẽ giúp tìm ra kho báu. Tuy nhiên đó là việc trong tương lai, còn lúc này thì Hans phải quay trở ra mà không có gì trong tay. Đúng lúc này, có tiếng chuông lớn phát ra từ trong sân. Tên hề giải thích rằng vào lúc 3 giờ sáng là thời điểm các gia nhân của lâu đài bắt đầu làm việc. Các gia nhân này không thích người lạ nên tốt nhất là Hans đừng đến gần họ hay là để họ phát hiện. Trong một căn phòng, Hans gặp lại Julia và cô gái này rõ ràng là có vấn đề với chứng giật mình. Mỗi lần Hans gọi là cô ta hét toáng cả lên, khiến cho cả Hans cũng giật mình theo. Julia nhắc về các ghi chép của một người có tên là JF để lại, cung cấp những thông tin quan trọng về nơi này. Sân lâu đài xuất hiện thêm một người mới, đúng hơn là cái đầu của người chăn dê. Anh ta đưa cho Hans chiếc chìa khóa màu đỏ. Hans thắc mắc rằng chỉ còn cái đầu làm sao anh sống được và đi lại. Thì anh chàng trả lời hài hước rằng mất đi cơ thể anh cảm thấy nhẹ nhõm hơn, đám dê sẽ đưa anh đi bất kỳ đâu. Khi Hans hỏi làm sao anh dẫn bọn dê đi đúng hướng thì anh trả lời một cách bí ẩn rằng lũ dê biết tự lo cho mình. Hans sẽ sử dụng chiếc chìa khóa màu vàng mua được từ người lái buôn mở cửa dãy phòng màu vàng ở tầng trên của lâu đài. Khi vào một căn phòng thì Hans nhận ra giọng của tên hề. Cậu bé liền nấp phía sau rèm và nghe lén lấy bài hát vu vơ của tên hề kia. Nội dung bài hát chính là về cái tên của hắn. Cuối cùng tự hắn cũng đã để lộ tên thật, đó chính là Petronio. Mối quan hệ của bà cụ với Espen cũng dần được hé lộ khi bà ta tỏ ra rất nghiêm khắc hay đánh đập thằng con. Bà ta còn cho rằng nó vốn là kẻ ngu ngốc như heo ngay cả trước khi hóa thành heo, và nó nhận kết cục như thế là xứng đáng. Còn Espen thì muốn chạy trốn và hận bà lão, chỉ muốn bà chết quách đi cho rồi. Trong một hành lang lâu đài, Hans nhận ra những cây nến lạ không phải do cậu đặt. Bước vào trong thì hóa ra đó là Julia. Cô ta đã tập hợp được các tư liệu về Lucrezia, con gái của bá tước Lucanor. Cô ta thường mang theo một quyển sách bên người và giờ nó đang cất ở thư viện của tòa lâu đài. Julia không thể đến đó lấy được vì đám gia nhân rất đông ở bên trong. Hans liền xung phong đi lấy sách. Cậu khéo léo sử dụng hình thể nhỏ bé của mình để lẫn trốn, luồn lách qua đám gia nhân quái vật rồi lấy quyển sách mang về. Julia phát hiện có một tờ giấy ghi mã số kẹp trong sách nên đưa cho Hans. Cô chỉ cần tư liệu mà thôi. Hans sử dụng mã số để mở chiếc trương trong sân lâu đài thì nhặt được một cái vật bắt côn trùng. Có lẽ đây là vật rất yêu quý của Lucrezia vì cô rất thích bướm bướm. Julia sau khi thấy Hans xử lý mọi thứ quá thuận lợi liền than rằng có lẽ cô nên bỏ nghề săn kho báu vì nhận ra mình chỉ thích hợp với việc đọc sách và điều tra tư liệu. Hans an ủi rằng cậu có thể xử lý mọi thứ được tốt như vậy là nhờ nguồn tin mà Julia cung cấp. Cậu hứa rằng nếu may mắn tìm được kho báu của bá tước Lucanor, cậu sẽ chia một nửa cho Julia. Có được thứ mình tìm là tên thật của Petronio. Hans tìm gặp hắn để hoàn thành thử thách. Gã hề liền tỏ ra bất ngờ
vì Hans đoán ra đúng tên hắn, ngay cả khi chưa tìm được đủ các chữ gợi ý. Petronio liền mở cửa cho Hans đi vào khu vực phòng riêng của bá tước. Tuy nhiên, khi đi qua chiếc cầu gần đến cửa thì mặt đất sụp xuống, khiến Hans rơi xuống vực tối phía bên dưới. Trong khi cậu bé đang rơi, Petronio nói rằng hắn đã điều tra và biết cậu là một thằng nhóc nghèo kiết xác, là một cô cha. Cậu sẽ chẳng bao giờ đủ tư cách để kế vị bá tước. Hans nhắm mắt lại và nhận thấy mình đang ở cánh đồng cỏ gần nhà. Cậu đang được mẹ bế trên tay, cùng tiếng chim hót yên bình. Tuy nhiên, mặt mẹ cậu bỗng xuất hiện một con bướm vàng, rồi bắt đầu hình ảnh dòi bò lúc nhúc. Con bướm chuyển thành màu đỏ, cùng với máu chảy ra từ mắt mẹ cậu. Hans nhanh chóng choàng tỉnh và nhận ra mình đang kẹt ở hầm ngục của lâu đài. Tất cả những nạn nhân đều được vứt xác xuống nơi này và biến căn hầm ngục thành một nơi toàn máu, xương và dòi. Lang thang trong hầm ngục, cậu gặp một chiến binh đang bị thương nặng. Máu tuôn xối xả từ hai bàn chân bị cắt cụt của ông ta. Ông ta nói rằng mình bị kẹt ở đây cũng quá lâu rồi nên gần như cũng không nhớ gì nữa, trừ cái tên mình là JF. Người đàn ông nói rằng ông muốn vượt thử thách để lấy con gái bá tước, nhưng không may rơi xuống đây. JF đã tìm ra cách thoát khỏi đây và tìm được 2 miếng mề đay vàng gắn lên cửa. Vẫn còn một miếng nữa, nhưng đồng thời cũng có những miếng giả khác nằm rải rác ở trong ngục. Chỉ có thể mang về gắn thử thì mới biết cái nào giả, cái nào thật. Hans liền đi tìm các miếng mề đay để thoát ra. Cậu gặp nhiều con quái khổng lồ nhưng bị mù mắt, lang thang trong hầm ngục chực chờ con mồi đến gần. Cậu tìm được một vài miếng mề đay và sau khi thử, một trong số đó chính là thật. Cánh cửa mở ra dẫn vào một căn phòng khác với một bồn đất kỳ lạ. Hans quay lại tả căn phòng đó cho JF. Nghe xong thì ông ta đưa ra một hạt cây màu đỏ và nói rằng hãy trồng cái hạt cây này vào bồn đất đó rồi tưới cho nó. Cây sẽ mọc lên cao và đưa họ thoát ra khỏi hầm ngục. Hans đi tìm nước tưới cây và lạc vào một căn phòng rộng rãi, ở đó tái hiện chính xác ngôi nhà của cậu. Kỳ lạ hơn, bên trong có cả mẹ cậu đang nấu ăn và dường như không có chuyện gì xảy ra cả. Cửa nhà thì đã bị khóa, mặc cho gõ hay kêu gào thế nào đi chăng nữa thì mẹ cậu ở bên trong cũng không nghe thấy. Chợt nhớ ở nhà có một cái giếng nước. Hans lần theo vị trí đó thì múc được một xô, nhưng thay vì là nước thì đó là máu. Cậu cũng nhặt được một con sâu. Nó than đói và cứ bám riết lấy cậu đòi ăn đồ ngọt. Cậu bé đành cất nó vào ba lô mang theo. Sau khi gieo hạt rồi tưới xô máu lên, hạt giống mọc thành một cái cây to màu đỏ chọc thẳng lên trần của hầm ngục. Hans quay lại tìm JF để mang ông ta đi theo, nhưng mà ông ta đã chết vì mất quá nhiều máu. Trên người ông ta là một chiếc chìa khóa cũ, trông nó rất giống chiếc chìa khóa nhà của cậu. Hans liền mang chìa khóa đến mở cửa ngôi nhà kỳ lạ kia. Bên trong, mẹ cậu đang ngủ, còn trên bàn là bánh sinh nhật của cậu. Hans liền lấy cho con sâu ăn. Con sâu ăn no liền lột xác thành một chú bướm vàng bay ra ngoài. Hans đuổi theo bắt lại, nhưng khi bắt được, nó biến thành một con bướm bằng ngọc lấp lánh. Không còn gì để làm ở đây, Hans đành một mình trèo lên trên tìm Petronio. Petronio đứng chờ sẵn ở bên trên. Sau khi nghe Hans mắng chửi vì lừa mình suýt chết, thì hắn nhẹ nhàng giải thích. Tất cả những diễn biến vừa rồi đều là do chính bá tước Lucanor ra lệnh. Petronio chỉ có thể làm theo mà không thể hé lộ gì với cậu bé. Tên hề nói rằng lần này cậu thật sự đã vượt qua thử thách và đạt được phần thưởng. Hans được dẫn vào bên trong phòng tiệc lớn. Các gia nhân của bá tước cùng nhiều nhà quý tộc đều tề tựu tại đây. Bá tước Lucanor bước ra chào và nói rằng Hans chính là đứa cháu ngoại thất lạc của mình. Ngày xưa, mẹ cậu là Lucrezia đã yêu và lấy một người dân nghèo. Ông đã phản đối và đuổi con gái đi. Chàng rể sau khi từ chiến trường trở về đã xin được trải qua thử thách để chứng minh mình xứng đáng để lấy con gái bá tước. Tuy nhiên cuối cùng chỉ có Hans là qua được thử thách để kế vị ông mà thôi. Ông nói rằng chỉ cần ngồi lên chiếc ngai ở ngay giữa phòng là xem như cậu có được tất cả tài sản của bá tước Lucanor và trở thành bá tước đời kế tiếp. Từ đây bắt đầu 5 kết thúc khác nhau của game. Mắc lừa Petronio. Hans ngồi vào ngai vàng, sử dụng tài sản của bá tước Lucanor sống một cuộc đời cao sang quyền quý. Sau nhiều năm ăn chơi, cậu dần dần quên hết mọi thứ, đắm chìm trong hư ảo. Petronio xuất hiện và nói rằng suýt nữa thì bị lộ, nhưng cuối cùng cũng lừa được thằng nhóc này. Giúp đỡ Petronio. Hans mạnh dạn chỉ vào mặt bá tước và nói ông ta là đồ giả tạo.
chiếc nhẫn của bà cụ đã phát tín hiệu cho thấy người xưng bá tước kia đang nói láo. Lúc này, bá tước giả ngã ra đất, lộ nguyên hình là một người nộm. Petronio liền xin lỗi và thừa nhận rằng tất cả đều là lời nguyền. Bá tước Lucanor thật đã qua đời từ rất lâu rồi, nhưng ông ta không tìm được người thừa kế. Ông liền nhờ một phù thủy quyền năng áp lời nguyền lên toàn lâu đài và Petronio. Chỉ khi nào hắn tìm ra người xứng đáng kế vị trên ngai vàng kia thì lời nguyền mới được hóa giải. Các nhân vật mà Hans gặp phải là giả, vì Petronio đã dùng phép thuật để vặn vẹo trí nhớ của Hans, tạo ra những nhân vật ấy. Hoàn toàn không có chuyện cậu là cháu của bá tước. Hans nghe xong sự thật liền quyết định ngồi lên ngai vàng để giải thoát cho Petronio và hy sinh mình làm kẻ bị giam cầm thay thế. Petronio sau khi trở lại thành người đã theo lời của Hans mang của cải của bá tước Lucanor kèm bức thư gửi đến cho mẹ của cậu. Mẹ của Hans thoát khỏi cuộc sống nghèo khổ, nhưng hai mẹ con không bao giờ gặp nhau được nữa. Nghèo mà hạnh phúc. Hans lật tẩy bá tước Lucanor nhờ sự giúp đỡ của chiếc nhẫn. Petronio đành thú nhận tất cả và tiết lộ rằng nếu cậu không muốn ngồi lên ngai vàng, hắn cũng không ép. Chỉ cần đẩy ngai vàng ra một bên rồi dùng lối bí mật ấy thoát khỏi lâu đài là được. Hans quyết định rời đi. Sau đó cậu tỉnh lại ở nghĩa trang, đúng chỗ con quạ tấn công cậu lúc đầu. Trên đường về, cậu gặp người chăn dê đang ngủ say sau tảng đá. Gần đó là mấy người lính đang đi bắt quân dịch chuẩn bị cho chiến tranh. Họ hỏi người chăn mấy con dê này đâu rồi, và Hans muốn cứu anh bạn chăn dê liền khéo léo dùng chính câu của anh ta: mấy con dê tự lo cho mình, để đánh lạc hướng. Người lái buôn thì bị treo cổ lên cây táo kèm dòng chữ trộm cắp. Có vẻ như ông ta đã đánh cắp xe hàng, nhưng trên đường tháo chạy thì gặp nạn. Hans gặp lại cụ già và nhắc cụ hãy nhẹ tay với con heo hơn. Có thể con heo của cụ trở nên bất trị chỉ vì cụ đánh nó quá nhiều. Cụ già nghe xong liền nói rằng cụ sẽ suy nghĩ về ý kiến này. Cậu quay về nhà, mang tất cả những gì thu nhặt được trong cuộc hành trình của mình đưa cho mẹ. Mặc dù không nhiều, nhưng họ có thể không bị đói trong vài ngày tới. Hans sống cùng mẹ trong cảnh nghèo, nhưng cậu đã hiểu ra được nhiều điều qua chuyến đi của mình, cũng như nhận ra tấm bia mộ mang tên Joseph Frey lúc đầu chính là cha của mình. Cha cậu đã hy sinh trong chiến tranh lúc cậu còn nhỏ, nhưng mẹ cậu không dám nói sự thật. Nhưng giờ thì cậu bé đã hiểu. Giàu sang phú quý. Hans dùng chiếc nhẫn lật tẩy trò lừa của Petronio. Sau khi nghe hắn giải thích, cậu quyết định rời đi. Hans trở lại bức tường mà Julia vẽ con bướm lúc đầu thì phát hiện ra tấm sắt che ống cống bị mở ra. Cậu chui theo lối này vào trong, gặp một căn phòng khóa kín. Trên cửa có một dấu hình bướm. Hans lấy mảnh ngọc hình con bướm ra, ấn vào cửa thì cửa mở. Đây chính là phòng chứa châu báu và cũng là hầm mộ của bá tước Lucanor. Cậu bé vội gom thật nhiều châu báu có trong phòng rồi bước ra ngoài. Bên ngoài cậu gặp Julia cũng đang lần tìm tới. Hans bảo rằng cậu đã tìm ra kho báu và đã như lời hứa của mình, cậu sẽ nhường hết phần còn lại bên trong cho Julia. Cô gái cảm động liền tặng cậu mảnh huy hiệu thợ săn kho báu và nói rằng cậu xứng đáng với danh hiệu này hơn. Còn cô sẽ dùng số tiền này để theo đuổi ước mơ đọc sách và khám phá tư liệu của mình. Có thể sẽ mở một hiệu sách chăng? Trên đường chui trở ra, Hans gặp một mảnh dây nơ màu đỏ rơi lại. Như vậy là cô chuột đeo nơ đỏ đã giữ đúng lời hứa của mình, dẫn dắt Hans đến với kho báu theo một cách gián tiếp. Hans trở về nhà gặp mẹ. Cậu lấy hết các thứ mình góp nhặt được trong chuyến phiêu lưu ra đưa cho mẹ. Cuối cùng, cậu đổ ra hết tất cả châu báu mà mình lấy được từ kho của bá tước, khiến cho mẹ cậu bất ngờ. Mẹ cậu cũng định nói ra sự thật về người cha vắng nhà, nhưng Hans nói cậu đã biết điều đó trong chuyến đi rồi. Từ đó, hai mẹ con họ chung sống với nhau trong cảnh giàu sang sung túc. Tin đồn về kho báu của bá tước Lucanor lan truyền mạnh mẽ. Hàng đoàn người từ khắp mọi nơi đổ về để tìm một cơ hội để đổi đời. Nhưng người tiến vào thì nhiều, còn người trở ra thì không có một ai. Cái kết thực. Đây là một phiên bản hoàn hảo lấy từ cái kết giàu sang phú quý. Sau khi có được kho báu của bá tước Lucanor, hai mẹ con Hans dùng tiền thuê một phù thủy nổi tiếng gỡ bỏ lời nguyền của lâu đài Tenebris. Sau khi lời nguyền được hóa giải, họ dùng tiền để mua lại tòa lâu đài rồi sống ở đó hạnh phúc mãi về sau. Có rất nhiều cái kết đã được đặt ra. Nhìn chung dù ở cái kết nào đi chăng nữa, cậu bé Hans cũng sẽ đạt được những giá trị nhất định. Đó là cuộc sống ngồi mát ăn bát vàng nhàn hạ để rồi bản thân trở nên mục ruỗng trên sự giàu sang. Và cũng có thể là một cuộc sống lao động chân tay mệt nhọc, nhưng có những bữa cơm ấm lòng của người mẹ hiền chờ sẵn sau buổi làm lụng vất vả. Kết thúc đẹp nhất của game cũng là kết thúc mà ta biết sẽ chẳng bao giờ có thật ngoài đời. Còn bạn, nếu bạn là Hans thì mọi người sẽ chọn điều gì?
giá trị nào là thực và giá trị nào chỉ là ảo ảnh phù phiếm. Hãy để lại góc nhìn của mình ở phần comment. Nhà Mọt sẽ ghi bình luận hay nhất của các bạn như một sự tri ân. Cảm ơn các bạn đã chọn Mọt Game trong vô vàn các kênh giải trí ngoài kia. Hẹn gặp anh em lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần với những câu chuyện đặc sắc khác nha. Em đang cảm nghiệm môi trường